a lot of it has to do with mindset and belief. That you get to a point in the tournament where all of a sudden you have such like undying faith in your ideas that you kind of just go with it, because then you escape all the, you know, what if they do this? What if they do this? You know, we have to counter this. They're gonna play this, and instead you're just like, oh, they're giving me this. It's free game. You know, you're gonna give me Wisp. You know, we'll win. I think that's something that OG proved. That kind of when they got their things, they're just cruising. That's when you're really there. And I think everyone's kind of trying to, throughout the tournament, trying to get to that point where, you know, you figure out a couple of heroes that just really click for you. And once you have that, you're sailing. You put a lot of time and effort into it, but I don't really think you at any point deserve to win it. So if I'm deserving or not, I think it would mostly just be because I've been doing this a long time. You know, looking back at what I've done throughout the years. Về thôi nhở. Nice to get the last one in. 2-3 cái major rồi đúng You không? know, myself a tier winner. Bị đấm 2-3 major với cả Dream League rồi. Cơ hội gỡ đây rồi. Tôi vừa ngủ được một tí. Xem qua cái 1 này. Không nha, lúc đầu bọn gamin nó vẫn dẫn đấy. Tôi cảm giác được là gamin vẫn dẫn. Quét bên rồi heo. Nisa hình như bị ăn hành hơi nặng. Đúng không? Nisa ăn hành hơi nặng. May Mike vẫn farm được. Yeah, Mike vẫn farm được, em vẫn gánh được. Win 7-0 bắt tờ heo. Thực ra trận này khó, Kunka khó đi mid, nên là chắc là swap cho dài. Nhưng mà trận này Nisa hơi nặng thật, nhìn 0-4-4 này hơi nặng rồi. Cảm giác thấy hơi nặng rồi. Dota công nghiệp. Không, nhưng mà tôi nghĩ là lần này thì bọn Liquid nó sẽ vượt qua được cái bóng của chúng nó. Là 3 cái major trước với cả Dream League toàn những giải to ấy. Rồi giải Ấn Độ giải Dubai đều thua mấy thằng gamin này, tôi nghĩ là nó phải vượt qua bóng bản thân nó thì nó mới đánh tiếp được. Thua liền tù tì thì mấy cái major rồi đó. Thua gamin này mấy major rồi đó. Bao nhiêu major đều thua hết rồi. Không giải này ý là TI mùa này thì ăn được. Game 1 như thế nó còn lật được nữa. Nghĩ game 2 Liquid thôi. Position in the first place if their laning wasn't atrocious. Maybe the Necro first. Most teams didn't let it through. Maybe getting that Necro on 18 for gaming Không ngủ gladiators. được, nó mới cay chứ. Sang đây làm tí Liquid luôn thôi nhỉ? I know that you said that maybe it was a win that they didn't necessarily deserve for Liquid just because of how well the early game went for Gaming Gladiators, but they were still able to stay dominant in that later part. And now I kind of want to focus on that before we get to a Game 2 draft, because they weren't giving any space. Quinn's Necro still was doing a lot of work, but he even got picked off, he even got caught out. So what exactly was it about Liquid's late game that made it really impossible for Gaming to tí get 2-0 đi cho nó vua. Tắt điều hòa này. Vẫn cười hả? Queen này vẫn cười tươi vậy. Well, I mean, it's hard to say. I'm not there and they're both playing, but... Let's say we replace Blitz with you, Matu, and you're in the Liquid booth now. I would pick good heroes. Like, let's start with that. That's really smart. It's like, that's what I came here for. I came on to tell, like, good hero, bad hero, just pick good heroes and win, you know, simple, simple math. I think Overtime something like, okay, the draft or the early game might not have gone that well anyways, but we still managed to clutch it. This game we're even going to have a more robust draft and the game will go even more. Linh mỗi bet không vô được à? I think that would go really far for Liquid because Tại không vô được. teams they played each other a lot this year. Yeah. And other Thế bà đâu vô thử cái link này thế nào? has mostly gone Gamin's way.
You know, they've matched up 12 times throughout the year. I think it's one of the biggest matchups that any two teams have had in one calendar year of competitive Dota. So it's a massive matchup for them. And you're right, it is. Tí tôi xem một trận bet boom nữa anh em ạ. Nếu mà trận này 2-0 thì xem một trận bet boom. Trận này 2-0 thì khoảng tầm 3 rưỡi. Maybe. Chắc là tôi sẽ xem được một trận bet boom ạ. Bet boom này chắc xem một trận thôi. Aoi, why you thought Liquid remained so dominant in the late game? It's just because their heroes scaled better, and they were at the point where they had the map control, they had their solutions to Necro, and Bloodseeker fell off. So if you can you can still play aggressive while also having late game security. That's what carries like Luna give you. So I would bench the Bloodseeker. Yeah. I had that one down as well. It's like, Bloodseeker, is there a reason we're not seeing it? And maybe this game is a pretty good example. Marta, you said you're here for the good hero, bad hero? Or are you putting Bloodseeker? Bad hero. Okay, so don't pick it again. No. On either team. I mean, there's a reason why it's not picked very often. They're trying to find solutions for some heroes in Liquid's lineup. I mean, they're hyper-focusing on the lanes, first of all. They see, like, hunghung going off lane, they want a Bloodseeker that. It's going to be a really good lane for Bloodseeker, and hopefully... Nhưng trận trước thì gamin có một cái lineup đẹp hơn rồi. Thực ra con Invoker đi lên nó sẽ không làm gì con Necro nhiều lắm anh em ạ. Cái lượng regen ở ăn creep và regen máu khi mà bắp chưa một lên, con Invoker nó sẽ không harass được nhiều lắm. Mặc dù là giờ là Universe Hero và burn mana đấy, nhưng mà một con Necro cũng sợ một con Invoker lắm. Nên là tôi nghĩ game 2 này Liquid sẽ đánh easy hơn. Có một cái lap ổn hơn thì tôi nghĩ sẽ đánh easy hơn. Team Swift về LGD không xem á? Không xem được đâu à? Giờ đấy đang trên máy bay rồi. Giờ đấy đang đi trên máy bay rồi. Phải bỏ qua trận hay đấy thôi. Để tối vào Pub Storm nên là phải bỏ qua trận hay thôi chứ làm nào bây giờ. That's what I like. I want undefeated heroes on my 8 giờ phải bay rồi. I think Liquid's idea this series is going to be shutting down the Gladiators offlane. I think Pugna, as Matthew said, Pugna and Luna, they're probably like the strongest safe laners, right? Like I don't think anything really matches Pugna in lane. He's just really fast, he hits hard, has a good nuke. Rất là ban quen thuộc thôi, ban chen của Celery. Liquid không muốn cho lên Celery chơi chen. Ra là Celery chơi chen khá là kiểu impact full, kiểu chơi chen nó... Nói chung là thằng này nó chơi chen nó sẽ làm được khá nhiều thứ ấy. Cảm giác nó chơi chen nó giống như kiểu Puppy chơi vậy. Làm khá là được nhiều thứ. Như là Liquid respect ban chen, ban đi một con CK. Bên kia thì vẫn như ban quen thuộc thôi. Ban Space Breaker, ban Disrespect, Anna. His cross regen, landing into a Necro who's constantly like harassing you with his abilities, with his passives. It became a lot more difficult for Invoker, but he was able to come back after the mid diff, you know, have the impact on the Invoker, Matu. I never doubt my boy Nisha. First pick Pugna rồi. Pugna này vẫn sẽ cho Insania đánh thôi. Ván trước thì vẫn là Pugna của Insania nên là Liquid nó sẽ lựa chọn cái con bài gọi là quen thuộc và đang chơi thuận tay á. Pugna trên này cũng khá ok. AA bị ban ra rồi nên sẽ không có counter nhiều. Có thể hạn chế được hero của Diatro như kiểu Naga hay là PL. Những con Illusion hạn chế được khá nhiều. Và những con spam skill nữa. Vậy là vẫn là Mutera cho Tofu à? Có thể đánh Mutera Mueta đánh carry. Tôi nghĩ là khả năng cao dành cho Tofu. One game down, I wonder how that's going to affect them mentally, because we haven't seen gamin in a lot of positions where they have to recover from situations like this, right? It's usually Liquid who are on the back end. Yeah. I think I'm pretty happy with how gamin are approaching this game, though. I think it's very easy to lose confidence in what I would say is their best strat, the Morta. After you lose a game, they see the Pugna, they think that, I would think from their perspective, like they would even think they would do better in this offlane this time if they got someone like a Morta Centaur versus the Pugna.
And something else that I think is interesting for Liquid is I think that last game they felt like it was awkward that they couldn't ban the Necrophones in the second phase because they wanted to ban the Chen. But this time they've actually opted to ban the Chen earlier so that they're more free on the second phase to ban a hero good against the cores in the second phase. I like this approach a lot because especially if you're going to first pick a support, you want to focus your bans on the core slots. It's good that they don't overthink it. They're quite literally sticking to their guns right now. Exact same first 2 picks, and like the game was going great, like last game. Do you think Liquid are going to go tại back vì for that Weaver, or are they hoping to maybe put ý là Boxy mai he's a tôi little phải bit more bay comfortable with? lúc That's 8 not to giờ say ấy. he's not comfortable on the Weaver, but we have seen him do a Tầm này lot không ngủ more được lên on xem other vài post-war game. heroes, and that Weaver was supposed to go to mid game. So Thì far 5 giờ they recovered xem well. chắc xem được I một would game của personally Bad think they Boom nữa. should go for a different route. Xem được một I game think, Bad Boom nữa if you thì pick this ra sân Weaver, bay you thôi. start committing on winning the lane on the Game Weaver. buổi It sáng was a của really good matchup Speedit với versus cả Phoenix, and I think they had LGD the idea of game putting 2 potentially thì safe phải bỏ lane, qua rồi. having a strong lane there. But I think the Weaver sort of made their post lane a bit awkward. I think Boxy is like a lot better when he can help his team move around the map, and I think Weaver's more of like an Nhưng xem independent cùng anh support. em thì tôi Also, they did end tôi up cũng không ngủ được, trading tôi the ngồi xem. Weaver for the Centaur on Gamin, so Làm tí máy bay á, that tí trade nữa, worked out tí nữa, for tí the nữa, tí Weaver and nữa. the Centaur. So if you just Tí nữa take chơi the máy bay. Weaver out at this stage, it opens you up to not Đi have một to con Phonic consider the cho Centaur the way that you did in the last game. Celery So rồi. now you can just even go for a Celery potential chơi Phonic khá double nhiều. support opening with the Phoenix, which is still a really great hero for a Gamin. We know it's a Celery specialty. It gives them team Celery fight, it chơi gives them Phonic map khá là control. nhiều. They just fumbled on it a Nói chung là little cũng bit. là một hero tủ. We're going to see what Liquid are going to pick up for themselves, and we've talked about all these changes, all the different ban orders, and what it leaves open for them now. So, Aoi, what would you like to Những see? trận này thì Liquid sẽ đánh ổn hơn trận trước. Không có Intense chết rồi. Intense này thì phải Insania sẽ cầm. Và khả năng cao Boxy sẽ đánh một con Okna. Không, không ngủ được. This hero is so contested that you really need to answer this support hero. Otherwise, the game will naturally just crumble. Yeah, we often see teams neglect to not so much address the egg because they're busy trying to create synergy in their draft, and they do regret it. Luna cho I Mike. feel like Luna is enough of a solution. I mean, Matsu said run Gần như là họ back to không quan Luna, tâm đến Mike trứng nhiều. done it very- Mike có thể đánh trứng. 100% win rate, so here we are, Nhưng but mà it's nếu a mà good có một PG con carry đánh that can trứng focus on ổn the hơn nữa thì cũng ok. natural agility items are also bought for this hero. On the side of Gamin, they also had the Luna thì không phải là Phoenix thuộc backline. dạng hero perfect để đánh trứng anh em ạ. Pugna is addressed through Vẫn heroes cần like phải có những Dota. item So như ở now BKB, you have these two potential Manta. item supports Ít who nhất là can Manta. frontline your Có thể là team không on cần top of BKB this cũng được. Pugna. That really needs Nhưng to ít be nhất phải là solved. Manta thì có thể. Alone Druid, Matu, I see your eyes. There's a glint. Yeah, and they're glowing. I love this hero. I'm known for Back this được chiêu hero. 2. Like, it always Để gets me lon đuôi excited cho when A. somebody's practicing this hero I'm playing, because it's definitely not the most Khả năng played. cao sẽ là A Somewhere chơi lon down there đuôi. with the Chen. I mean, definitely Liquid having the Pugna and Luna. Like, Tại vì that's tôi why, không thấy like, Queen why chơi lon đuôi. maybe Diacho they thì hurt rất là ít. That makes me happy too. But this is one of Và với these việc mà best Luna heroes. sâu rồi, Luna và một con Gaming Intense thrives sâu through the rồi. lanes, and it really fits the picture Con of đuôi they này là wanna dành play. cho A rồi. I'm a little worried for Liquid, honestly. How does it fare versus the Pugna Đúng and rồi. Enchantress Thực supports? ra How thì do you think Lone Druid deals with them when con they're pushing towers? Necro lên hớt. Xanh thì chúng ta thấy khá nhiều rồi. Đúng không? Đây một con basic, gọi là basic cho Queen. Angolia basic. Liquid's turn to pick. Basic cho Queen là Ten seconds. để tôi xem game trước. Đấy lên đồ như này thì cũng chuẩn rồi. Để bay lên hớt trước. Thực ra thì nó cũng quá xanh đi. Này cũng dễ lên đồ. Xanh quá thì nó cũng dễ lên đồ. Chắc là cũng mua sát sớm thôi đúng không? Kiểu basic necro ai cũng chơi lên kiểu này ấy mà.
Thường thường bây giờ sẽ đóng hớt xong đóng gậy xanh, không gì đặc biệt. Và trận này tôi nghĩ là thằng Quy này nó lên cái Lotus sớm thì sẽ ổn hơn, tránh cái tình trạng nó bị chết cái mạng này. Như mạng này chết ở đoạn Rosa thì phải. Gamin gladiators turn to ban. Nhưng mà trận này Liquid đánh hay hơn, bị dẫn khá là nhiều đánh hay hơn. Nisa 055 network gần như là thua một nửa so với mid đối phương. Có lẽ trận này bị đoán khá là nhiều, tôi thì tôi không xem từ đầu trận. Nhưng cái trận thua như này mà Liquid còn gồng được thì tôi nghĩ trận 2 này thì Gamin khó có cửa đánh hơn. Lên Ninh hầu như là perfect cho Gamin đó. Một con Centaur đối đầu với một con Centaur đối đầu với Luna, con Blue Shaker đối đầu với một con Kunkka, Necro và một con Invoker. 3 lên đều cảm giác free. Team Liquid's turn to ban. Tiếp tục là một Kunkka. Kunkka này Nisa sẽ cầm. Trận này Pango sâu trước rồi, nên là hoàn toàn có thể chơi Kunkka đi mid chứ không cần phải để Kunkka học lên cho dài nữa. 5 seconds remaining. Hero trận này thì Liquid draft tốt hơn hẳn. Ý là draft tốt hơn trận trước. Thua pha combat ở Rosan thì phải. Nói chung là một pha gọi là classic thôi, đúng không? Ôn hero bên đối phương missing, có mắt ở đấy nhưng mà lại không có người break. Những pha đấy nó thường xảy ra nhưng mà tôi nghĩ nó chỉ xảy ra trong rank thôi. Đánh ở compare nó xảy ra ít lắm. Compare thì người ta ăn Rosan sẽ cẩn thận hơn anh em ạ. Sẽ có đứng ngoài break smoke. Thứ hai là con mắt nó phải đủ tầm nhìn để nhìn thấy ở phía bên ngoài. Tôi nhìn thấy một pha tàu thuyền như thế giống như chơi rank rồi, đúng không? Anh em nhìn những cái pha gọi là team fight ở Rosan như vậy chỉ có trong rank thôi. Đánh ở competitive mà có những cái pha để đối phương torrent ở điểm mù thả thuyền 3 người như vậy gần như không có. One tay Hunter cho dài. Gamin vẫn còn last pick để counter vị trí one tay này. Diacho có thể chơi được con gì đấy. Rất nhiều counter tay vẫn còn. Con Monkey, con Light Stealer. Diacho chọn con gì đây? Nói chung đánh cái pha đấy thì tôi nghĩ là thua xứng đáng thôi. Cái pha Rosan như vậy thua xứng đáng rồi. Nói chung những cái pha như vậy nó không phải là Liquid đánh hay anh em ạ. Thật sự những cái pha như vậy thì không thể nói là Liquid đánh hay được, mà là Gamin đánh quá tệ thôi, đúng không? Vào đến cái tầm trình độ như thế này rồi, top 6 TI rồi, đúng không? Còn để xảy ra những cái pha gọi là Rosan như vậy nữa thì không thể bảo là Liquid đánh hay được. Gamin đánh tệ chứ còn. Rồi, Kunkka đi mid thì đương nhiên là đúng ạ, tại vì con Pango nó sâu rồi. Kunkka làm con hero có thể đối đầu một con Pango khá là ok. Cái thời gian bật rolling của con Pango này thì mất khoảng độ 2 giây. Kunkka thì hoàn toàn có thể x-max, xong rồi đặt nước, combo thả thuyền, rồi nói chung là đủ disable để cancel cái rolling thunder của con Pango, nên là để Kunkka đi mid. Vậy là một con dây giờ rồi. Dây giờ cũng là một con counter con Hunter này. Trận này thì Rai cũng gặp khó rồi, liên tục là bị last pick, đi lên sẽ bị đè khá nặng rồi. Tôi nghĩ trận này thì Nisa cần phải tỏa sáng thôi, Rai trận này sẽ rất khó để chơi. Đi lên có một con partner đấy nhưng mà tôi nghĩ là cũng không làm gì được con dây giờ quá nhiều đâu. Có slow, có trừ giáp, partner bắn khá là đau, nhưng với đặc điểm là con dây giờ thì nó sẽ counter tay. Một chút nữa thì nó sẽ mua một cái BKB mà nó thế nó đâm thẳng vào hút đam và
dí con Panther thôi. Quan trọng là team Liquid có đủ force start, đủ cover để cover con Panther này không. 10 seconds Vẫn có những cái remaining. thuyền đặt nước và nhiều skin khác để combo cứu 5 con tai này. seconds remaining. Cốt tem vô địch nhá. Vô địch thì chắc chắn là Spirit rồi anh em ạ. Cốt team vô địch thì chỉ có Spirit thôi chứ còn 6 giờ, tí nữa 5 giờ ra sân bay rồi anh em ạ. Tôi muốn nghỉ mà ngủ không ngủ được. Ngủ muộn quá nhiều khi sợ ngủ quên anh em ạ. Tốt nhất là lên máy bay rồi ngủ. Nói chung là trận này thì vẫn 2-0 cho Liquid thôi. Tôi nghĩ trận này một cái thắng khá là easy hơn trận trước. Nhưng trận này thì khả năng là khá là overtime overkill. Và thêm một cái là gamin có khả năng đánh 10 kill ngon hơn. Hero đi lên khá nặng như này thì tôi nghĩ là gamin sẽ có khả năng ăn 10 kill ngon hơn. Londui này cũng không yếu, nhưng để một đoạn sau đánh với một con Enchanted và một con Luna thì tôi không nghĩ là Londui sẽ quá mạnh. Không, tôi ở dưới Hưng Yên cơ, xong rồi phải đi ra sân bay Nội Bài mất độ khoảng tiếng rưỡi nữa, hơn tiếng rưỡi nữa, nên là phải đi khá sớm. Nói chung là cũng không ở gần Hà Nội nên là cũng phải đi từ khá sớm, nên là mất hơi nhiều thời gian anh em ạ. Ví dụ bay từ 8 giờ thì có khi phải 5 giờ 5 rưỡi ở đây, ở nhà phải đi rồi, đi ra đến đấy 6 rưỡi 7 giờ xong ra làm thủ tục là xong. Hai bên đều đập smoke. Liquid thì cắm mắt ở đổi bên sông bên mình, có smoke nhưng mà không cắm bên kia. Ở đây Luna nhìn thấy được toàn bộ đội hình bên gamin rồi, bắt lẻ nhưng mà không được. Lên này thì Zai phải đánh safe thôi, lên bot này. Nói chung là có Pakna thì hit cũng ok thôi, có cả một điểm ý tí nữa sẽ cộng vào good và slow con dây giờ này và bắn thôi, 30 seconds to battle. cũng không gì đáng ngại quá nhiều. Quan trọng nó counter một chút về sau. Trận này tôi nghĩ Nisa sẽ làm tốt hơn trận trước. Một cái matchup gọi là không quá khó cho Kunka. Thực ra nó không làm gì được nhiều hơn Bango đâu, nhưng mà đánh ở đoạn mid game thì Bango phải có sát thì mới dễ chơi được. Để xem trận này Nisa có đánh khác trận trước không. Vừa click vào trận trước thấy 055 là thấy hơi oải rồi. Nisa 055 thì sấy nhãn nghiến thì chịu rồi. Ở đây Bossy vừa phá được một con mắt của Queen. Chém nước. Xem qua chút mid nhá. Nó thì không tốt đến từ Nisa rồi, nên ai một tay dài. Vẫn còn nguyên đám grip cho Queen. Liên tục cả chém nước để harass. Ở dưới boss thì thậm chí còn first blood cho Zai. Đấy, một cái good và một con Pakna bắn thì tùy thốn. Diacho thì phải có level 2, level 3 đi lên mới ổn được. Level 1 mà ông nhồng lên là chắc chắn chết rồi. Thậm chí còn chưa cộng vào điểm hút đam nào mà nhồng lên là chắc chắn là quẳng rồi. Counter hero nhưng mà cần phải có level, chứ không phải counter là level 1 đấm thẳng vào mồm đối phương được. Hút trừ armor con Pakna đánh rất là đau anh em. Series tiếp tục gặp nguy hiểm ở đây. Nó có defy nên là không sao cả. Ở mid thì Nisa đang farm ngang thôi, thua một deny một con. Bây giờ có hút đam rồi đấy, level 2 thì đi sẽ ổn thôi. Tình huống vừa rồi thì tôi nghĩ là Diacho lao vào level 1 thì phải chết mạng First Blood hơi phí. Ở đây Bossy solo kill được mạng của Series.
Một khởi đầu tốt cho Liquid. Chọc trượt đến từ Queen. Queen chơi Pango thì anh em thấy basic rồi. Hero Queen chơi quá nhiều nên là chắc sẽ không có những cái lỗi mistake cơ bản đâu. Nút tận 28, 29 rồi. Trên top thì sao? BK đang không farm được nhiều lắm. Không, cũng farm ngang với cả A thôi. Trên top sẽ chỉ farm thôi nên không có gì đáng xem mà. Chỉ có lên bot và lên mid thôi. Né được Torrent rồi. Vậy là không ăn được rune tiếp theo. Thực ra đi cũng không có bình nên là việc ăn rune không quan trọng, chủ yếu là Bango có đủ mana để Radiant's spam. middle tower is under attack. Ở đây Zai có giày rồi, thoải mái chơi thôi, không có khả năng chết nữa rồi. Không, thực ra con Kuka này đi lên gặp con Bango không muốn dễ rồi nhỉ. Bango thuộc dạng đi lên nó không dễ dàng thua một con nào mấy, ý là nó thuộc dạng hero kiểu sẽ không thua hẳn. Gặp những con kiểu Lina Viper thì có thể thua một chút thôi, gọi là hero raid ạ, một chút thôi. Còn đi với melee thì không ngán một con nào cả. Chọc khá là đau, có 3 stone rồi. Xa đây có 2 baser rồi, hoàn toàn có thể x-max và TP về nhà. Vì ghen đặt nước lại tiếp tục mid. Tầm này x-max TP về nhà thôi. Ok, không sao cả, chưa có bình. Quyết định mua bình không? Bán Verify không? Không phải mua Magic Stick được. 2 điểm và hút đam đến từ Riacho rồi. Hút đam như này thì hút được bao nhiêu đam đây? Riacho này anh đánh được gì đây? Riacho dạo gần đây tôi thấy đánh hơi ngu. Có 3 điểm và swap Marco rồi. Chọc quá đau, có một cái operation nữa. Radiant's courier has been killed. Lisa đang hơi ngọng. Lisa hình như là cả 2 game vừa rồi đều bị win hành thì phải. Nói chung là tôi nghĩ là sau 3 cái mùa mấy giờ đều thua team gamin Gelato. Nên là Liquid hơi bị rén thì phải. Cảm giác Lisa đánh với Queen vẫn hơi ỉa chảy. Liên tục vào đặt nước mid. Dùng skin gần như là không trúng. Có x-max nhưng mà không có nước. 2 giây nữa sẽ có nước. Đặt nước bây giờ thì vẫn không trúng được. Mắc cho vui thôi. Có xuất hiện ở bossy nhưng mà chả để làm gì à. Lisa thậm chí ở đây còn chết. Đặt nước. Nhưng mà Queen hết mana rồi, Queen sắp có chọc rồi. Bottle được mang ra, ngon rồi. Sắp có 6 đến từ Nisa rồi. Xong rồi thấy Queen hết mana, có máu nhưng vẫn chả để làm gì cả. Việc hết mana rồi, ăn xong cái xe này thì có 6. Vừa nãy hình như bossy hit hơi hit một chút level rồi phải. Radiant are scanning. Liên tục ping vào mồm của Queen đến từ Nisa, đến từ bossy. Biết là Queen hết mana rồi. Radiant structures are fortified. Không có mana đến từ bossy nhưng mà lại đóng cục lại. Đặt nước lại mid rồi. Liquid đang làm gì đây? Combo hơi mỹ. Đánh như này mất cả rune bot chăng? Muốn ăn rune bot lẹ nào. Dire are scanning. Trong đấy Mickey phải solo với cả Ace. Chết rồi. Cho cái nữa sẽ chết. Không sao, có 2 support chạy lên cover kịp thời. Diacho thì cũng farm ngang với cả Zai thôi. Diacho thì dạo gần đây lại hơi ỉa. Cầm một con carry, con hero gọi là counter nhưng mà đánh không hay lắm.
Đây đang top 1 network. Đây thì cũng là phong độ ổn định. Đấy, tiếp tục đánh ở địa tổ có sấy từ Gennady. Địa tổ vẫn đang gặp nguy hiểm ở đây. Có sự di chuyển của Queen. Mở Rolling Thunder ra, bắt đầu vị trí của dài. Dính một roll nữa, không. Để quyết định bắt đầu Insania. Không sao cả. 4 người của gamin ở đây, nhưng mà chỉ lấy được mạng của con anh chết thôi. Mất cả Rolling Thunder nên vẫn ổn. XP rune thì sao? Không có ai cướp XP rune cả. Nisa đang đi một vòng trái đất. Đã không hiểu Nisa đang làm gì đây. Đây chắc chắn chết rồi. Mạng khá ngon. Rồi đang top một network. Mạng đấy khá là ok. Và rotate hay. Rotate hay hơn Queen. Queen rotate chỉ được giết được mạng của anh chết thôi, nhưng mà ở đây có một siêu rune cho Queen. Tiếp tục là hút đam và bị trùng dài. Mà không chết đâu. Bài mà Midas đến từ Diacho. Diacho sắp hết mana rồi. Cộng mắc hút đam này thì sẽ farm rất chậm anh em ạ. Không có điểm thứ 3 cũng không mắc 1 thì sẽ farm rất là chậm. Có ping vào vị trí Nisa ở đây, mid rồi. Thôi. Oxy đang focus stack cho Mickey. Có một cái hút máu rồi, bây giờ farm rừng thoải mái thôi. Oxy có thể đứng mid để lấy level 6. Dài sắp có búa rồi, có búa thì sẽ ăn được trụ rồi. Và trong khi đấy thì A đang cao xong, gần xong trụ tốt rồi. Cái này Nisa sẽ quyết định lên gì đây? Ok, BKB có thể là một cái Orchid. Nếu mà muốn counter chặt vào vị trí Vango, tôi nghĩ cái Orchid không tồi. Cái gậy xanh rồi, không lên Blade Mail luôn, lên thẳng gậy xanh nữa. Trận này thì hero bên Liquid không có tướng lên đồ aura. Chắc chắn là sẽ không có Solar Crest và những cái đồ như kiểu Spirit Vessel. Khá là ít đồ aura anh em. Thì là ít đồ team fight. Giai thì lên búa. Sau búa này tôi nghĩ Giai sẽ phải cần cái đồ team fight. Cũng có thể là sẽ không lên luôn. Đây, ăn stack đến từ Nisa. Stack nhường luôn cho Nisa chứ không để cho Mickey ăn. Mickey farm rừng trên top. Nói chung là chia tài nguyên như vậy cũng được. Mickey thì có thể farm trên top chứ chờ Mickey ăn stack thì cũng hơi lâu. Queen thì sao, có một mảnh của default rồi. Có búa đến từ dai rồi. Tôi nghĩ là Liquid có thể smoke xuống bot để ăn trụ bot. Tầm này Nisa cũng khá là khỏe. Boxy thì có level 6 rồi. Lại cộng mắc 1-2. Không cộng một cọc. Ở đây bắt vị trí của Queen. Queen chết rồi. Không thể roll được đâu. Không, nhưng mà có cover đến từ Tofu là series nên là thôi. Liquid quyết định lùi. Vị trí A xuống ở đây. Có cắn được vào người của Nisa không? Bật full ilu luôn để giải chói. Tiếp tục một dí của Nisa nhưng mà đây David giết Queen rồi, giết A rồi. Queen thậm chí X max ở đây Queen chết rồi. Dí quá sâu nên là không có gì có thể cứu vãn được. Diacho đây vẫn đang cố gắng farm Midas thôi. Một game khá dễ cho Liquid rồi. Gamin cảm giác đánh hơi a đuổi. Sau cái ván trước mà dẫn thua thì đánh cảm giác hơi a đuổi rồi. A liên tục là chết 2 mạng rồi.
Ăn xong trụ thì anh không biết làm gì cả, Radiant's thậm middle chí không mua tower đi has phu mà fallen. lại mua một cái Radiant. Tầm này thì Mickey sẽ hack farm rồi. Xong Dragon Land rồi. Tầm này không ai cản được Luna cả. Diatro thì phải mua Midas. Việc lát pick carry counter nhưng mà lại thua lane như thế này rất khó chơi. Tầm này hack farm thôi. Liên tục có những bãi stack farm là farm thôi. Mất điểm 2 rồi, mất 2-3 farm cực kỳ nhanh. Radiant's bottom Có smoke tower đến từ is under gamin. attack. Có muốn ganh vào vị trí của Mickey không? Đang không wide cover break smoke đến từ Radiant's bottom tower Liquid. is under Mickey attack. bị nhìn thấy đấy rất dễ chết. Có farm kịp không? Radiant are Nhìn thấy được scanning. Mickey rồi. Nhưng mà vừa farm xong. Hơi may mắn cho Mickey. Không, đứng lại farm tiếp là sẽ chết này. Dire are scanning. Chết chắc rồi. Bật cả mờ lên thì chết chắc. Radiant's Tất cả bottom team Liquid tower đang has ăn tụ fallen. dưới bot. Dire's Tôi middle tưởng là một tower pha may is mắn cho under Mickey attack. nhưng mà không phải. Vừa farm xong bãi creep nên là anh ấy quyết định là chờ bãi creep tiếp theo để farm tiếp. Trên một pha basic thôi. Pha đấy thì thằng nào cũng sẽ Dire's chết rồi middle tôi nghĩ tower vậy. is under attack. Đúng cái time mà creep sắp ra nên là thằng nào sẽ đứng đấy farm tiếp thôi. Không muốn di chuyển đi đâu cả. Radiant structures are fortified. Insania thì đi đẩy lên nên là sẽ không có ai break smoke cho Mickey pha đó. Đây thả thuyền Queen làm gì ở đây đây? Chưa hiểu lắm. Sau khi mà giết được mạng Luna thì Queen đi thẳng lên đây và đi một mình. Đừng đấy farm rừng luôn, what the hell. Trong khi không có một cái vision gì ở đây. Queen này đang ảo ma Canada thì phải. Chấp click nặng thì phải. Rõ ràng vừa giết Luna ở đây, trụ thì chưa ăn xong. Trụ mid còn chưa ăn. Mà anh ấy ăn creep đây và anh ấy di chuyển lên đây để anh ấy farm, what the hell. What is this? What is this man? Trên người còn thậm chí không có Rolling Thunder. My god. Cục. Di chuyển đã ổn nhỉ? Tôi đã hiểu pha di chuyển đấy nó mang ý nghĩa gì ra. Giết Luna đây xong hàng support chạy về. Queen thì ra đây clear một quay này béo về luôn đi. Lại còn phải đi di chuyển lên đây. Radiant's top tower is Từ under đây attack. di chuyển lên đây, đứng ở đây để farm creep, dừng ở đây. What the fuck is this man? Dire's middle tower is under attack. What is this? Có đi phu rồi, giờ đến gậy xanh. Chắc là phải mua sạt sớm thôi để tránh những tình huống không can combo vào. Trận này thì A Radiant khá là are phế. scanning. Chết xong một mạng thì bây giờ anh farm Radiant. Luna được farm khá là nhiều. Ở đây nhìn được vị trí của Diatro, có X mắc được kịp không? X mắc của Lisa chỉ có 2 điểm thôi nên nó không quá xa đâu. Đây rồi, X mắc được rồi. Xong rồi. Radiant's bottom tower is under attack. Lisa trận này đánh tốt hơn rồi, như trận trước nữa. Dire's structures are fortified. Radiant's bottom Ronin được tower mở ra is nhưng mà under attack. không để làm gì cả. Có X mắc bây giờ đây. Không mắc kịp. Dire's middle tower UK bây giờ nó mạnh ở chỗ là counter Bango là khi mà đang rolling anh em X mắc lại đến lúc mà hết rolling sẽ chết. Có thuyền có nước từ gậy xanh viên thủy tinh là Lisa đang rất đuối, không hề có thuyền. Em một pha thâu đến từ Lisa rồi, đánh hơi khó hiểu. Biết là cái gậy xanh vừa mới mang ra đấy, muốn khai trương một cái gậy xanh is under attack. nhưng mà teammate không ai connect cả, có mỗi một vị trí của Insania, không hề có thuyền. Chỉ boxy ở bị nhìn thấy ở đây có một rune invi, cố gắng chạy đi khỏi tầm nhìn nhưng mà không làm gì. Có một cái Radiant chạy được rồi. Có một chút dấu hiệu throw đến từ Liquid rồi.
Mickey thì vẫn farm ổn nhưng mà đây thì đang vượt network rồi, có một cái radiant, có Blink trên người của Zai nhưng mà bị bớ vào rồi. Gravit hay, chuyển nước trúng cả đôi cả ba người nhưng mà không giết được đây, đánh hóa được phòng gấu lên rồi. Không ai đánh vào vị trí của Queen cả. Không sao, hai support chết rồi. Thứ vẫn đang ổn, thì ấy đấy nằm xuống. Một pha tô đần quá đẹp của Nisa. Thêm một việc ra vết nữa để không né được. Một pha baiting. Dài baiting. Hướng đến một cái pai rồi, có một chút item aura rồi. Tại vì trận này Insania phải lên đồ đam. Nên là việc lên aura item sẽ dường lại cho Zai. Thường thường anh em thấy một con support 5 sẽ có những item như kiểu Solar Crest hoặc là những item teamfight, nhưng mà trận này là một con Enchanted nên là sẽ phải lên Dragon Lane và những cái item khác, nên là việc lên aura item sẽ phải nhiều trong một vị trí nào đấy. Bắc Nam thì không thảo lên được rồi, Bắc Nam thì chắc chắn phải lên những item sống kiểu Gleam, Compact các thứ rồi. Trận này Tai sẽ là người phải lên Tai. Ra trận này không quá nhiều đam magic, mà Tai vẫn quyết định là lên, ý là Zai vẫn quyết định là lên Tai. Có sát trên người Mickey rồi, tầm này farm càng nhanh hơn rồi. Queen thì vẫn quyết định là không mua sát, đóng thẳng gậy xanh. Phá được một cái Metal Hammer. Diacho thì sao? Có một cái cho mình cái BKB rồi. Diacho thì từ nãy giờ mới hơi vô hại. Nãy giờ anh này hơi vô hại, gà vẫn áp cả ở đây chưa mang BKB ra. Có một lượt lát pick học dành cho Terry nhưng mà thực ra là hơi vô hại. Thì khá là ỉa. Đấy, Nisa quyết định lên cho mình cái Octane Core. Đây, item tiếp theo là gì đây? Một cái Echo Saber. Theo những cái tầm quen thuộc thôi, thì nó sẽ lên Harpoon. Vậy là Mickey đóng luôn BKB, chứ không lên Manta như bình thường. Có sát nên là farm nhanh được rồi. Không muốn lên Manta. Chút nữa sẽ lên Manta sau. Thời điểm 19 phút, 5k network chênh lệch rồi. Dire's top tower. Radiant's bottom tower is under attack. Hai không chắc là easy rồi. Trận này overtime chắc cũng được thôi. Trận này khá quan trọng nên tôi nghĩ gamin sẽ đép đến chết. Có một cái sát trên người Tai. Nên lập tức phải bật BKB TV về. Mất một cái BKB 9 giây. Mở PKB 9 giây như này thì thực sự là chán chơi. Queen tiếp tục phải bị bắt ở đây với kiểu một sát. Mắc và combo thuyền là chết thôi. Combo sát thì lấy gì để lé đây? Bắt đầu dấu hiệu game over của team gamin. KD và mid đánh ghi chảy. Tổ chức ăn Dosan với Liquid free con Dosan này. Còn nguyên ra vết để trôi hết BKB. Tôi nghĩ là muốn Mi mua một cái BKB sớm như thế này, cầm một cái BKB 9 giây thì nên đi tổ chức đánh teamfight, stick với nhau và smoke và hoàn toàn để giết Tai Hunter ở đây. Một cái BKB 9 giây cực kỳ mạnh nhưng mà lại phải mở một cái BKB 9 giây để chỉ để TB về nhà thì tôi nghĩ là game over rồi. Khó, quá khó cho gamin rồi. Anh em mà muốn mua BKB sớm ấy, sau khi mà anh em finish cái BKB ấy, thì em nên dựng team với nhau, tận dụng một cái BKB 9 giây, chứ để
team bạn bớ vào người như thế này, phải bật một cái BKB 9 giây để TP Radiant's về middle tower thì is under attack. game cực kỳ chán Radiant nản. structures Thật sự are là như vậy. fortified. Dire's structures are fortified. Bật cái BKB 9 giây chỉ để TP về thì quá khó rồi. Radiant's middle tower is under attack. Thế sự khác biệt khi mà anh em mua BKB sớm đổi được một cái Radiant's trụ middle tốt tower has fallen. là Liquid ăn được cái trụ 2 mid rồi. 4k network chênh lệch thôi, nhưng mà map đang mất khá nhiều. Đây vẫn đang farm. Có fear để để cancel Metal Hammer. Gamin có thể hoàn toàn ép 2 round được. Angolio gậy xanh rồi nhưng mà tầm này không láo được, phải có sát cơ. Thò mặt ra ăn cái X mạng cái là chết. Phải rolling từ rất xa, không có dagger. Đây đẩy Diacho về, Diacho làm gì ấy, phải bật BKB pha này, chắn luôn, không. Kéo được Nisa rồi. Phát. Rolling được mở ra nhưng mà Nisa không kịp bật huyền. Đánh lỗi đến từ Liquid rồi. Lên 2 round, trời ơi. Cái này thì chết hết rồi. BKB để TVV không? Sẽ chết. Không, có ấp trứng mà không BKB TVV được. Ăn được với trụ 3 bot nhưng mà Nisa vừa làm gì thế này? Nên để Luna đứng bút thôi. Nisa đánh 2 round khá là ẩu. Cứ để tay Hunter thả Metal Hammer và Luna đứng bút thôi. Đánh này đi ẩu quá. Không sao, vẫn chỉ là cái nước cân thôi. Nhưng mà một pha như thế nữa thì tôi nghĩ sẽ lên rất cực kỳ khó. Đây đang quá xanh rồi, có Harpoon trên người con gấu con. Tầm này phải giết gấu thôi. Insignia không có sát, không. Tormento vẫn chưa ăn. Tôi nghĩ Insignia sẽ cần cái sát này. Liquid nên tổ chức ăn một cái Tormento đi. Bossy đã ping vẽ một đường lên top rồi. Fork 2 round không thành công đến từ Liquid. Và Fork 2 round lỗi. Vẫn quá sớm để lên 2 round anh em ạ. Ý là hoàn toàn có thể ăn hết trụ rồi, farm hết sạch rừng đối phương thôi. Map đẩy lên và ép up dần dần. Đánh hơi vội vàng đến từ Liquid. Khi mà đang có nhiều lợi thế thì lên 2 round không thể easy như vậy. Với một con Phoenix, còn Pangolier, còn Mutea. Lên 2 round không hề easy thế nào cả. Có một cái sát cho Bossy. Sát cho Bossy chứ không phải là Insania. Vậy là Insania sẽ phải tự mua sát rồi. Hiện giờ thì Nisa vẫn chưa có thêm co, vẫn đang hơi yếu. Khi em thả thuyền ra ở đây, nhà bị đôn góc này sẽ cứng rồi. Queen hết roll ở đây, Queen vẫn tiếp tục dí, Queen có một cái siêu rune nên không sao cả. Cây lên lùi, hết thuyền rồi. Không có gì để đánh cả. Hôm nay A vô địch rồi. Lại tiếp tục đánh lỗi đến từ Liquid. Đánh hơi khó hiểu đến từ Liquid. Liên tục là những pha mất skill xong rồi commit. Sau pha bút 2 round thì lại một pha nữa khi mà Nisa mất hết skill rồi. Mất hết sạch skill rồi nhưng mà BK vẫn commit đủ thứ vào, commit ulti vào một cái BKB và thêm một cái BKB nữa mở lên để đánh, nhưng mà trong khi đấy thì Nisa hết sạch skill rồi, không còn thuyền, không còn gì cả, còn ra vết nhưng mà không có gì để đánh cả. Nghĩ là Liquid cần phải dùng team chuẩn chỉ hơn, hoàn toàn để dai
mở combat bằng một pha Blink Gambit, sau đó thì pha xả skill thôi, công viên thủy tinh rồi bị lật ngược lại 4k network thôi. Radiant's bottom Tầm này barracks are Ace under đang vô địch, attack. 17k network trên người còn non rui, có 2 item ngon rồi, một cái Titan Silver và một cái Operation. Không, mọi thứ vẫn cứu vãn được, nhưng mà Liquid cần phải đánh ổn định hơn, ý là đánh skin chuẩn chỉ hơn. Liên tục mà những pha giống như kiểu one by one vậy, hết skill rồi thì lại đến lượt một người khác xả skill ra để commit vào, đánh cực kỳ khó khăn. Có smoke đến từ Liquid rồi, có một Ravet vào vị Dire's trí của bottom tower Queen is không? under attack. Gamin nhận ra điều này rồi, biết là không có Diacho scanning. là té mất 2 cái XP rune rồi, không ai ăn XP rune cả. Smoke ngược lại đến từ Gamin Gladiator. Tiếp tục là Fog High Ground. Dire are Really? scanning. Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Liên tục là một Fog High Ground đến từ Liquid. Dosan thì chưa ra. Đây một ăn trụ 2 trên top. Gamin vẫn đang smoke, tiếp tục là bắt một smoke nữa thì phải không? Radiant's top Đang smoke tower cũ thôi. is under attack. Có ping đến từ Midas rồi. Đây David thẳng Diacho có dồn chết được không? Không, Diacho vẫn bật được BKB. David lỗi rồi. Fuxi đây bị bớ vào. Diacho vẫn sống. Lisa chết rồi. Radiant's top tower is under attack. Cái không chạy được nên phải đứng lại hit. Combo liên tục là lỗi. Team fire rồi, team ngoài rồi. Sau đó thì tay David nhưng mà Lisa lại combo lỗi thì phải. Lisa cần phải thả thuyền trước Dire's trước middle khi đặt nước. tower is under Sau đó Lisa đặt nước trước. Dire's bottom tower Nên là is sau khi mà under tỉnh attack. dậy thì Diacho cầm Radiant's middle bật được tower BKB is luôn. under attack. Radiant's middle tower Trên is stun bottom không tower is under Radiant's middle không tower perfect. is under attack. Đây để tôi Radiant's xem top lại. tower is under attack. Pha này break smoke đến từ Lisa rồi. Cần phải thả thuyền trước sau khi đặt nước. Sau khi Mickey bấm stun và David thì Lisa đặt nước trước. Sau đó mới thả thuyền. Nên là sau khi nước còn chưa kịp ra thì phải. Radiant's top tower is under attack. Có Titan Silver. Titan Silver. Nước còn chưa kịp chạm. Dire's middle tower is under attack. Ở đây mới bắt được Diacho thì phải. Vẫn chưa mất rách đến từ Liquid. Khó rồi. Oh, bounty! Ấy sắp có Skadi rồi. Trên này dai lên vai nhưng mà không nhiều damage lắm. Cây thì đang hướng đến một vai. Đấy, cây không mang ta. Mất một con Dosan thứ 2 cho Gamin. Dire are scanning. Deadly sweet. Roshan has fallen to the Radiant. David thẳng thì Seri nằm trong phận ẩm thực.
Này nghe không ngờ thôi. Nguyên thủy tinh khá là đẹp. Đấy, lấy được mạng exit. Ơ kìa, chuyện vẫn chưa kết thúc anh em ạ. Mắc nhiều xíu của cái té thôi. Không sao, mọi thứ vẫn ổn. Lấy được mạng exit rồi. Lấy được thêm một mạng buyback của series nữa. Đam bên Liquid gây ra nhiều hơn hẳn. Và với việc có exit nên là vẫn có khả năng này lật. Ra đây thẳng với cái top. Just another bounty. Okay, down at the end. That's what felt good about it for gaming here. 2 lives on 2 cores basically expended. You were not at the Roche in time. You rather fight here than at your base, right? Yeah. And you also took down probably the most important hero to bring down first, the lone druid. So even if you do lose that fight, it's not going to be able to take your buildings immediately. All they lost was a tier 2. The Gamin Gladiators still have the 13k gold lead, and now they have the Eye of Scotty. They didn't have that one in the last team fight. That bear has become significantly tankier and much worse for the Luna to deal with. Got 5,000 HP with 26 armor here. He's gonna harpoon you, he's gonna slow you, he's gonna provide the mischance. This is the lone druid problem right now. Do you try and burst Ace off a jump, or do you just deal with him? Yeah, that win probability has spiked significantly after that Roshan. We're still looking for the next item for Mickey, by the way. This has been about 10 to 12 minutes trying to build this butterfly. He is struggling. Yeah, he is. At this rate, he's going to get that butterfly, and we may see the MKB counter coming in from Gaming Gladiators pretty quickly. Butterfly is here, though, so they have a window, perhaps, where the evasion can... Dire's top tower is under attack. You need to make sure the positioning is on point here when you jump with the Ravage, because the chain stun limitation is also something that's hurting Liquid on these goes. Like we saw there, they got Neg off, because what's your chain stun off Zai's jump? It's potentially a Torrent if you can line it up, and a Lucent Beam. That's it. Well, there's a little bit more chance of chaining that stuns with a refresher done for the Kunkka. So we're going to have a couple Torrent Storms going on. That's one way to control the fight. You get to the other side of the Razor BKB. Not much else outside of the Rolling Thunder, of course. You're going to save these heroes in double Torrent Storm. Not underestimate it, but you need to make sure Mickey is up, right? You need to align the control with the damage here for Liquid. Protect Mickey, get him to a point in the fight where the Torrent Storm and the Ravage are controlling heroes while the Luna's hitting them. Sounds a lot easier than it is at this point, when Gaming can just run a frontliner in like Doraccio or Quinn and not care about anything. Of course, if you can find the supports, that's a big ticket as well. Taking this Muerta or Phoenix out of the fight opens it up a lot, especially when you know Celery does not have buyback here for 4 more minutes. He's going to try and protect that situation by getting an Aeon Disc. He's already bought out for it, so chance of you getting this guy before he gets off Supernova, I think, are pretty low, but let's see. He just shows on a D-ward off the gate. I mean, are aware Liquid are What need have I bottom of the in map. visit? Oh, Aware out as well. Nice Triple experience. 4 staff for Liquid, so they have some kiting potential. And They're gonna need it. if they know that, hey, hit the high ground really, really quickly. You can get some buildings before they can TP back in time. Range Bear is the first to fall. Let the Bear do the dirty work here. Yeah. Bear is perhaps expendable. Though it does give up 300 gold. They've got a second one. This is a little bit of a danger.
Worst part would be losing your bear a second time, and then there goes 20,000 of your network. You can't see. Upside of taking that fight outside the Roche pit as well, right? You got rid of this Mega Aegis period that would have caused you some high ground potential problems. We should mention, however, that Fopu has picked up a full BKB, so he has started his path towards true 4th core status, which I think is something that really cements these games in the current meta when they go ultra long. I'm not saying this game's gonna go 80 minutes, but if it does, you know, having a carry more thinking about It helps. He's far. He's like 2K behind Zai here. Zai, who's about to complete a Shiva's here pretty. Get some attack speed slow on their own side. It's a very valuable Shiva. He's gonna buy out for it. Martyr's played as well. Tide very tanky right now, but not if he just gets linked and gone on by the Razor. And of course we saw Dyrachyo pick up the Refresher. This is the Razor dream right now. Double Satanic, double BKB, going in with a double Eye of the Storm. He will absolutely decimate the fight if he gets away with it. How do you feel like this Razor scales? I'm looking at that level 25 talent. That looks so scared. He starts taking away attack speed too. I think he's scaling like there's not a lot to deter him. If your Luna were ahead and can provide a big enough threat with something like Daedalus, Refresher, some Ag Synth you're eating, okay, maybe you can take that type of fight, right, with multiple Force Staffs kiting out the links. The biggest thing that deals with Razor scale is survivability, either in utility or being able to stand your ground and fight him back. Lotus Orb is another big one here if Liquid can get it. They don't really have natural Lotus Orb buyers. It's the downside of their lineup right now. Both these squishy supports don't really want to build it. The armor's not that great on them. And both these frontliners, they just need better items to be able to sustain the damage. So you're not ever reflecting Link in this game, which is breathing room for Dyrachyo. He runs in, he links anybody. You're getting a Link. Just a matter of Force Staff potentially breaking it and resetting the fight. Scout off the map here, try and get the lanes in. Farm it up. Will be that MKB for Ace. The deal with the butterfly on Mickey. If you're Mickey, you just want at least one good fight out of this butterfly. How do you actually get out there and do it? Games don't push your high ground, which it looks like they don't want to do without Roshan, and it's going to be that Rosh contest. Almost feels like Liquid are going to have to bank on a fast Roshan. Otherwise, that MKB could be done before the Roshan actually spawns. It's got 4K in the bank right now. Third Rosh. So is going bottom, however, as he shift to daytime here. I mean, it's good for gaming with the buyback potential on the outpost, but they don't have it on Dyrachyo. Dyer's Don't have it on either support. There's some jump burst potential from Liquid. Take advantage of the lack of buybacks right now if they want to take the gamble. There is a double damage on Dyrachyo. Yeah, there's also that looming in the bottle right now. And he's just ninja gearing in. Dying puts himself in the front lines. They're immediately going to pounce onto him. Seeing if they can chase him down, slow him down, pull him back in as much as possible. They're trying to reset. He did manage to get a blink away. They're resetting off this one. The refresh immediately put to use. Dyrachyo, he's got one fight against Big A. He's going to be able to win it. He is. No problems there whatsoever. And he doesn't give a damn about your water park ride, Mr. Kunkka. He's going to fight through this one. Hold the wrap coming up. He's going to maybe be able to get a little bit of life going out, but Dyrachyo is still up. Time is Team Liquid, and he is the one left still standing in the end. Puts Mickey in the dirt with that second BKB. No way Luna wins that man fight in round 2. It was good kiting initially from Liquid. And this Razor aggression has paid off in game 2. And with the bear, they can end it right here, right now. Liquid, they don't have the buybacks. I think they're just hoping Gaming Gladiators don't actually go for the throat. Not even close to buybacks. This is a game 2 win for sure here. We're going to get a game 3 between these two teams. An absolute beauty of a series right now as Gaming strike back with a lineup that 40-minute team fights in the 5-on-5 scenarios, right? And I think this game showed it felt a lot more comfortable for them. And Liquid, they went with this Luna 4 protect 1 type of strategy round 2. Didn't pay off in the same way at all because Mickey just couldn't take those later man fights versus the cores. Yep. And you didn't have that big Roshan swing to regain a lot of the momentum for your carry. And dare I say it, Avery,
a lesson from this series does feel like the fact that both times, game one, we had Gamin Gladiators, they took a lead, they tried to hit high ground, they lost control of the game. Now it was Liquid who had the early lead. Oh, yeah. They tried to hit the high ground, they immediately lost control of the game. It looks like in a situation where, unlike maybe some other series, this is one that cannot be ended quickly. That's a high ground push that's going to haunt you years from now, right? Like, what happens in that game if we play it slower, go for a Roshan fight, or just take that fight better? Because that is a fight Liquid can win. But damn, did they get punished on that choke point. All right, what are we going to be taking from this moving into game three? I mean, what do you feel like was the winning factor for both of these teams and their victories? I mean, honestly, I want to say... Cái bóc ác thật. Chốc rồi. Quy đồ này lại chốc rồi. Rồi, ra chơi máy bay nhá. Làm tí máy bay đi. Ê, như overtime cũng cút luôn nhở. Má còn bút bót tay hại. Làm overtime cút luôn, sợ thật. Phút 23. Phút 23 rồi lên 2 gao nhà người ta. Mà dẫn có 4.000 tiền. Chịu. Ông nào lead quả ác thật. Anh em. Nào lead quả ác với người ta. 2-3 phút rồi lên 2 gao nhà người ta. Người dẫn có 4.000 tiền. Lag rồi. Chơi ấy nhưng mà lag. Cái gì vậy các? Game 3 á? Liquid Oanh thế không tin tưởng được game 3 luôn đã thật. Đánh cảm giác mất tin tưởng đã rồi. Kiểu bọn nó mất kiểm soát ấy. Anh em cảm giác bọn nó mất kiểm soát không? Cảm giác nó mất kiểm soát vãi lồn nhỉ. Hồi để đến game bet boom mà bet vừa rồi. Cảm giác nó chơi mất kiểm soát lắm. Mất kiểm soát vãi lên luôn thật. Đấy, làm tí máy bay ấm luôn. Trời ơi, nhân. Ồ, nhân 10 luôn. Nhân 30 à?
Ây giời, bấm rồi mà ta. Có 5 giờ sáng, 5 giờ sáng mới bay vào rồi. Cho Crash game ấy. Cho máy bay ấy mà. Lag, nó đang lag. Chờ hết lag rồi chơi. Cái trò web này nó lag lắm. Ơ kìa. Lag rồi. Cuốn luôn. Lag. Nhìn thì cuốn đấy. Chơi không cuốn thôi anh em ạ. Trò nhìn cuốn đấy thôi. Chơi không cuốn đâu. Ơ kìa. Lag à? Lừa. Hóa ra nó lag. Thì bro cứ x lên thôi. Ví dụ bro cược 2 lần 2 lít này là 4 lít đúng không? Xong bro cứ nhân lên thôi. Bro dừng lại ở đoạn nào thì nhân lên đoạn đấy. Ví dụ bro cược 4 lít đúng không? Bro dừng lại ở cái đoạn mà nhân 7 nhân 8 thì nó cứ nhân 7 nhân 8 lên. Còn nó nổ thì là thua. Đây là cái đoạn cái mà tôi ăn là màu xanh này. Cái tôi ăn là màu xanh này. Còn đỏ là thua đấy.
Tưởng nhanh là xem game Bad Boom, thôi xem game 3. Xem game 3 rồi nghỉ. Không, chưa gì đâu. Trò này em chơi vui thôi. Chơi trò này ngành đi lắm. Em That's like the unspoken code of Dota 2 currently. Yep. Yeah. And you're doing all that in 15 minutes. You have to. I mean, you tramp it up a little bit, guys. We play like shit. Let's play good. That's it. That's the morale boost that you'd be giving it. But Ali, we talk about the lane domination. Martin mentioned it. Game 1, it was all for Gaming Gladiators. In game number 2, it was for Liquid. So we've seen the efficiency in lane here. This is the rankings for this TI. And we're seeing no Liquid players, but Quinn is up there with 0.89. What does this mean? That's a good question. I'm hoping production is telling me in my ear because I don't know this stat either. It's like their chance of winning the lane, or is it like how many creeps they get? Maybe it's how many creeps they get. Ramsey actually got 90% of the creeps in the. That's crazy. I'm waiting. You just got to keep talking while we're waiting for the information. Creeps to denies, maybe? I mean, efficiency could be a lot of things, but I would assume if it's a stat that can be measured, it's creeps versus denies. Let's just assume it's that. Yes. Let's assume that. I mean, I think there's not much for Liquid to talk about after game 2. I think it's something that would be really healthy for them to do is say, oh, we threw game 2, so what? Like, we're still in this best of 3. All our practice is already done for us. All of our learnings are already done for us. We just need to put into performance what we practiced. They can reset like that. I think they were like on an upward trend throughout the games. They came back game 1. They looked really good game 2. If they can just pretty much ignore that this misplay happened, then I think game 3 will look good for them as well. There's some hardcore pros on this team. A loss like this won't phase them. I mean, they've been here countless of times. You know, Zai, like, played more pro games than I did. So, like, I'm somewhat of a veteran. And, like, just brush it off. Let's go game 3. The pure number comparison of how many games these players have played, how many times they've walked out on this stage is immeasurable. But Evie, we saw a similar strat for Liquid coming out, at least in the Pugner and the Lunar, maybe not so much in the rest of the supporting cast. Would you like to see them triple down on that, I should say? Or is it like, okay, it was a tough win for game 1 and it was a tough loss for game 2. Maybe we look at something else for game 3. And I think just approach the draft as it unfolds, honestly, because there's nothing in Liquid's draft that I would look at and try to change. Like Matthew mentioned, there was some issues with the play there, but honestly, I can see why they did it. They had such an insane net worth lead at that point in the game, and sometimes you're just in that side of the map, and one of your players goes, guys, I think we can go high ground, and you just follow suit, right? But I do think the Luna looks great for them, the Pugna looks great for them. They wouldn't be bad at all if they ran it back. Whereas Gamin, even though they just won game 2, I think they definitely need to adjust the draft that they just played, because even though both teams in that last game were trying to make equal amounts of moves, Gamin was just getting out-farmed, right? I saw Gamin make smoke plays. I saw them use their Phoenix. I saw them rotate with their Pango. It's not like they just sat there and did nothing, but the Tricore of Gamin could not out-farm the Tricore of Liquid. The Tricore of Liquid just racking up net worth even though Gamin was making moves, so they need to correct that. I still think they need to fix their late game scaling. All right, well, the tempo was the question coming into this series. If Gaming Gladiators were able to hit the same style that they did against Nouns yesterday, and it's already been answered in these 2 games, so how much do you focus then on lanes for themselves, Aoi, and drafting, or that late game? I think game and lanes are important because they're very comfortable from the position that they usually end up after lanes, which is a bit ahead. Something that I think they need to look out for is I feel like they've been playing with a bit of desperation. I mean, the fight that made them lose the lead in that game was when they chased a Tidehunter like 1,000 range into his tier 2, got 4-man ravaged and meteor hammered. This is not a play that you would usually see from Gaming Gladiators. So I think they should sort of think back to their practice, like what makes us the most comfortable so we can perform
at our own peaks, it would be important. I think for them, that is having a strong off lane. I think that is like being able to rotate to the mid runes after they do on lanes. And is that why we might not see too many changes when it comes to bans between these two teams? Primal, Bristleback, Spirit Breaker not getting let through in either of those two games? I think so. I think the Pugna might be an interesting ban. We saw that Liquid in Game 2, they shifted the Chen ban up in priority because they thought that, one, it frees up the ban in the second phase, two, Gaming might take it earlier. Pugna might also be similar because I feel like if Gaming want to have strong lanes, there's a support that sort of nullifies any of Phải that. không? Mà mấy thằng Yeah, also AR nó bị kỵ Trung I Quốc. feel that hero looked great in Thật. both games, even though Cái AR it nó just bị lost. kỵ Trung It Quốc, just anh em does so xem much by này. way of countering Quinn's hero pool, and it makes it so that Liquid Chỉ always là has đánh the ở means ghost to tay. take team fights, Cảm even giác if nó they're bị in kỵ losing Trung Quốc thôi. positions. So I think Đánh I'd món like to see kia this đánh bình Kunkka thường. either taken or addressed. I am actually very surprised about that Conker because he's been so disruptive in both games. The Mình both, Heaven biết especially một in này game chán. number 2, put Red them ngon in đấy. that position to get Roche Anh to em try vừa đâu and chơi push chơi high Red ground ngon in nhỉ? the bottom lane of Tại Gaming vì Main Gladiators. Heaven mấy And Red Bull này even chán. later down when Gaming Gladiators were up in gold lead, the Nhìn Conker tôi was đi still mấy having vòng sau quite này. a lot of impact. Mấy Red Bull Maybe này not chán lắm. the burst damage they needed, but still a lot of impact and disruption to fights. Conker is Không great. cuối I rồi just mấy hope Red they Bull don't này stack chơi. up heroes like Conker and Thailanders together. Click. Like essentially, like there are two big circles. They create these stuns all Siêu around chóc them, luôn. and they have two heroes doing the same thing. Ideally, you have like certain jobs for heroes, and you don't really want to stack them because it's redundant. It's like diminishing returns. Like it just doesn't work. Yeah, I like that point a lot actually because at the end of the day, if you look at their three cores, if Razor links Luna, you have 0 damage. Your damage is completely limited. You're not going to touch anyone on Gaming Gladiators. That's sort of what ended up happening. The Rash at the end, as long as he got the link on Luna, he could literally run in 1v5 and kill everyone, and there's just nothing stopping it. I think once you pick these Tidehunters or Kunkas, you need to make sure that the other core is going to provide a lot of damage as you already have the CC. And the thing about that Luna too, as the game progressed, is there was just so much non-committal damage coming out of Gamin, where Luna had to commit her defensive, items and her BKB early on, and then she just couldn't turn around. Like there were some fights that looked decent when Razor had the Aegis and they managed to burst him down the first time. You felt a glimmer of hope as a Liquid fan, right? But then all of a sudden you're like, wait, why are they taking so much damage? It's because the Phoenix is throwing out spells, the Quinn is throwing out swashbuckles and shield crashing in, and then all of a sudden, even though they committed to a kill, all of them are 30% HP. Well, let's see what's going to happen for game number 3 as it's popping up. Number 3. Team Liquid versus Gamin Gladiators. Game 3. I'm so happy that we got a game number 3 between these two teams. It would have been a bit of a disappointment if we saw either one eliminated in a 2-0. So they're one apiece right now. A lot lies on this game number 3 if they're going to be able to keep their run alive in TI-12. Is the Kunkka going to get picked up again? Are we going to get a surprise Razor last pick? Or maybe Matu's favorite, a Lone Druid? I hope they just don't tunnel vision this Kunkka. I mean, it's a great hero, but it can be countered. No Dota 2 hero is ever that broken that you just like pick it and he has nothing going on. I mean, maybe sometimes, but this is not the case for Kunkka. We're talking about. Like, it's a normal hero after all. So balanced, you would say? Balanced. I mean, Dota generally is balanced when it comes to TI. Bad hero? Kunkka, it's like it's a good hero. But only by like 5 or 10%? No, I mean, there's only 2 definites. Oh, it's a bad there's hero nothing or in it's a between. good hero. Obviously. There's double like, It's only one. Oh, I see. I thought maybe it was like a sliding scale. We used to be pro players, so like this is what we know that the audience doesn't. It's good or bad? Kinda. There's no in between. We'll get in the inside of the ex-pro player minds over there. With these bans, nothing is being changed up at all, actually. Rồi xem lốt game này rồi. Gaming Gladiators turn to pick. Tiếp tục là pick partner. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Mi tổ thì ban EC thì lên trước.
Không khác tí nào. Liquid cũng vậy. Team Liquid's turn to bat. Stare your death in the face. Xem game trước. Deja vu à. Lại partner với cả Mutera. Kênh của Misa Dota luôn. Queen cầm ngón tay. Remaining. Đi Pango rồi, không muốn cho Queen chơi 5 Pango nữa. seconds remaining. Weaver này dành cho đi Deriacho chăng? Maybe. Team Liquid's turn to pick. Xin tao cho Liquid. Thay đổi chiến thuật nào rồi. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Gamin Gladiators turn to Sky Wrath Mage. Ten seconds remaining.
5 seconds remaining. Gamin Gladiators turn to Wraith King. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Sky cho Moxie. Kinh nhà mai ngủ dậy xong đùi đếm tiền à? Ác thật. Ten seconds remaining. Team Liquid's turn to ban. DB cho Mickey. Huyết kinh này khả năng cao là huyết kinh học lên này nhưng chứ không phải không huyết kinh chơi đi. Kiến sẽ đánh là bị chơi 10 đi. seconds remaining. 5 seconds remaining. Gamin Gladiators turn to ban. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Ban. Liquid là thua bọn gamin này chặt nữa thì muôn đời thua gamin này bị nó hành cho 3-4 cái major rồi, cướp mất 10 3-4 cái seconds major rồi remaining. thì ai còn bị nó cho cút về nước thì chịu. 5 seconds remaining. Hỏng nên Liquid này hỏng hết. Team Liquid's turn to ban. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Làm sao để cái ô chót cược nó to ra này. Ở đâu vào đúng cái phần effort line ấy thì nó mới ra.
Còn Bro không ra cái màn hình to thì nó ở một cái giao diện khác thì nó không ra đâu. Đây Bro cứ vào cái link này. Bro bấm vào cái link này chắc là ra màn hình to. Lát pick một con voice spirit đối đầu một con tắc. Trận này hero bên trận này hero bên Liquid đẹp hơn. Liquid rap ổn hơn, không biết cách chơi nào thôi. Cứ chơi những trận trước thì thôi chịu. Chơi mất bình tĩnh 10 quá. seconds remaining. Đang ôn ninh mà đánh mất hết bình tĩnh. 5 seconds remaining. Trận trước đang ôn ninh luôn đấy, đánh mất hết bình tĩnh luôn đấy. By authority of the realm. Adiós, payaso. Adiós, payasos. Hút lắc hay phân. Phân gì mà cha. Đây nhìn thấy đây mà liên tục ném bom xăng đây. Cứ ấp cho cây. Sinner and saint bleed alike. Thirty seconds to battle. Lợi thế nho nhỏ cho Liquid. Không lại phượt lắc. Lên cây sẽ ngon này. The battle Con mắt là bị begins. nhìn thấy. Nhìn Choose tên. the exercise. Ba run mình có gamin. Thôi xem free camera đi xem kèo mid. Kèo này thì voice speed đi lên sẽ ổn thôi. Một chút nữa bác có 6 thì mới counter được voi. Còn lên phase thì
Boy đang còn có lợi thế hơn. Việc là Universe Hero. The choice is made. Queen ăn 2 hit được trụ. Misa farm là không tốt lắm. Liên tục là mid. Có silent grip. Chắc Misa cũng không cộng nhiều face đâu, ý là không cộng vào face. Không né được gamin hay là gì cả. Có né được cái chiêu 3 này thì cũng hơi khó. Nhưng mà chắc level 4 sẽ cộng face thôi. Denied. Take Throne away from the current best mid in the world. He's also talked about it. Playing in Europe this year gave him the confidence to go against these players and rise to that occasion, and we're seeing it here. The lane going Quinn's way in a matchup he's very comfortable with. 13-14. Nó vẫn nói à? What is this? Misa đang hơi ngọng. Cũng hơi khó để lên được con suýt. Người tóc hơi khó. Không ăn được rune như Misa. You might never recover. Misa phải về đi game rồi. Không, boxy ra sạc bình. Không sao cả. Bot ít rồi. Bot quá khó rồi. Mid cũng khó. Gánh nặng lại đặt trên vai của mid cây thôi.
Top khó, mid khó. Hôm nay Queen có 6 Nisa rất là chết. Off là chết rồi. Rất khó để đi lên. A small adjustment. I'll take that. Liên tục được ra sạc bình. You shall not. Nisa không có rule. Nisa không được chơi game anh em. Silence. I'm out. Get dead. Queen này có chết không? Quyết định Your là sát rồi. victory is impermanent. Double damage. Đổi mạng đấy thì Nisa lãi thôi. Ý là Nisa chết thì không lãi, nhưng mà thằng nào cũng lãi thôi, tại vì Queen không có được rule. Hay là Queen đổi mạng hơi ngu ngốc. Nisa hết sạch máu mana rồi, dù có giết được Nisa thêm nữa thì mất cái rule đấy. Là một pha đổi mạng hơi ngu ngốc đến từ vị trí của Queen. Radiant's middle tower is under attack. Đang owning mid này, có free một cái pha rule DD quá ngon, còn một cái bottle. Pha đổi mạng này thì quá lạnh, quá lỗ cho Queen. Dire's top tower is under attack. Mặc dù nó ăn được mạng của Park đấy, nhưng mà vẫn lỗ. Đau, không thở được. Nisa đang không thở được với việc mà bị KS một cái tàu run đến từ tàu phu, và sau đó thì liên tục là ra sạc bình đến từ Celery. Was most welcome. Chơi gần như là không dễ thở cho Nisa tí nào cả. Dire's top tower is under attack. Rất khó thở để Nisa. Chết rồi, nó off ra nó chết rồi. Không như thể cứu Nisa cả. Dire's top tower is under attack. Tầm này thì chỉ có Mickey gánh được thôi. Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Game này khó rồi. Khó, game này khó rồi. Liquid dễ về nước lắm. Đánh này không di chuyển được. Nisa mà nghèo không di chuyển được. Và coi bây giờ sẽ bắt ra không giết được Queen nữa. Cầm một cái siêu rune. Radiant are scanning. Được check rune sớm, được sạc bình nhiều, quá nhiều lợi thế cho Queen. Giờ Nisa không làm gì được. Cái matchup này thực ra đã khó cho Nisa rồi. Cộng thêm với việc là tao phu được ra liên tục, chỉ có cái A ra ở đây. Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Gần như không cho Nisa chơi điện tử. 4 phút sau 4 phút ra tới rune thì tao phu ra ăn mất. Dire's middle tower is under attack. Sau đó thì liên tục là TB ra sạc bình đến từ Celery. Tiếp tục bắt đầu đi dài. Thật thì over anh em ạ. Dire's Cái này không gỡ courier được. has been killed. Lay up Dire's liquid middle không tower có is đánh under được. Dire's middle tower has Ý fallen. là rất khó để comeback anh em. Điều này không có gì comeback cả, ngoài TB cả. TB này thì team yếu thì TB sẽ yếu. Thật, team yếu thì TB có pha mắc đồ thì TB vẫn yếu. Không có đâu. Tích một cặp support hơi useless, còn Skyward Mage cộng với con Magna cực kỳ useless, chỉ biết nhìn Nisa bị ăn hành, không làm gì được cả. Thôi chúng ta thâu, cũng không phải là bài tủ, tự nhiên tôi thấy Liquid đánh sẽ hơn.
Không làm gì được con boss speed như này. Hai con support này thì phế hút cho con speed tầm này. Mickey di chuyển ở đây thì trên top thì A vẫn phi farm rồi. Sắp có một mảnh radiant mày gót 10 phút hết luôn. Cái không có gì để đỡ cả, thực sự là không có gì để chống đỡ cả. Mắc nghèo, xem tao nghèo thì TB không thể gồng gánh được. Tôi đi game con speed không gặt hai con support này cái một. Just another bounty. Đóng gậy xanh manta thì gặt con sky goblet cái một. Còn các là gặt cái một luôn. Không có tửa chơi đến đưa đi kít. Game này under hết. Tí đã bị rep thôi. Không thở được. Nhà mình quyết định có radiant với cả Blink thì sự này cũng không thở được. Tí là TB cũng không thở được. Be careful what you wish for. Ăn lực lượng mạng lẻ Dire's bottom tower has fallen. Rồi có một rune cho đi xa. How is that bird? Dire's bottom tower is under attack. Regeneration. Ra chơi Centaur không 3 lắm. Dire are scanning. Bounty. Dire's middle tower is under attack. My timeline snaps. What ingratitude. Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Radiant are scanning. Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack. For Ace, he was Dire's occupied this top side of the tower map and has fallen. is squeezing Liquid back into their triangle here. Another power rune did go Nisha's way, but it's an invis, so again, the rune luck continuing to be obnoxious. Dire's top tower is under attack. Dangerous moment too. You can see Gaming Gladiators. They are ramping up, right? This is a cross-map smoke. Yeah, they're moving. They're trying to cut across. See if they can Nisha, anybody in the triangle, and if they succeed, Ace will have gone from a 13-minute blink dagger to a 13-minute radiance to like a 15-minute blink dagger. He's very close. This is a deadly fight right now if you give it up. Particularly for what Mickey is trying to do. He's trying to hit these timings on Terrorblade, and every time you give up a couple of these kills, it makes it harder for him to come into the fight and have impact, because he can reflect this Raid King back against Gaming, right? The Terrorblade can do some work, particularly if he can get a Sunder off in a fight, if he's not debilitated by the Calling Silence here. Those are the things that have to line up here, which is why you need Zai and Nisha to create the initiation, or at least take the front of the go. Are scanning.
Echo finished for the Void Spear here as that info is going to be a little bit troublesome. Breaks the smoke move and goes for the pick off onto Tofu. It's not immediate. In fact, Insania, who tried to jump forward to finish him off, is going to be running into the silence. They trade out supports though. Zai trying to find a target somewhere in this, only stopping up Celery, but Celery doesn't care. He's pretty tanky. In fact, he turns around. Mickey is going to be stalled up. They do manage to bring down the Wraith King the first time, while the Skywrath Mage is going to be left victim to Duracio's aggression. Mickey now trying to get out, but too many heroes are there. A double kill for Quinn and a 1-for-4 exchange for Gamin Gladiators. Ortha continually causing Liquid problems in these fights. It's so hard to engage into this calling plus this deadshot reflecting heroes into it. And of course, Skeletons up for ace that entire time. Did a serious amount of damage here. 3,100 pumped out from this Wraith King. Just burning everybody down. Happy to trade that level 1 ult for a cleanup on that team fight. Only Nisha survives. If that coil hits on Quinn, maybe you can commit on him with the follow-up, because I have decent positioning on the backside, but again, you're still looking for the Centaur blink here, right? Don't have that stun initiation that brings your supports into the fight. It's a big component that's missing. You need to look for it, and Duraccio continues to get punched free. Yeah, he's got the Crepify, so he's going to be okay for a small window of time. The silence is lasting on Duraccio. Oh, he barely got off that time lapse. That was a close call, but he does it, and because maybe he lives here, still hit by the coil, a little bit more damage is all they need. The Shukuchi lasts so long, though. He's going to get another round off. They are going to follow this orb, but it's not going to be enough. Nisha's not going to catch him. He gets away. Zai dies on the other side of the map, and they still got that kill onto Insania. Gaming Gladiators are getting everything on this map and getting punished. Not at all. Extra strength items for Duraccio paying off. Even that trusty shovel come handy there. Some HP. Yeah, I mean, the amount of ancients they've taken off this map compared to Liquid, it must be a stack. They took so many of their early stacks and been stacking their own side of the map as well. They have a Fury on cleaning up the side wave, so this is just max efficiency right now. The fact that he's taken so many ancients on the side of Duraccio while holding that safe lane tower for this entire game. I mean, we haven't seen a tower go down. Liquid has not been able to get enough ground off of the losing laning phase. And that's what's continuing to punish Zai here. Because Centaur is a hero that wants to open up this tier 1 off the back of early Vanguard and some lane domination. That is what Skywrath Centaur is designed to do. So when you're put in this position, there's nothing farm for Zai here. You can't go and do ancients, take it away from his other cores. And half of those have gone to Gamin anyway. Where's he supposed to go, right? He's still looking for this blink. 400 away. That will be the comeback opportunity here for Liquid as they have found themselves down 10k at 17 minutes. It's going to be a mountain to climb. Smoke up Tofu and Quinn. Just like that last game where we saw the killing power of the Pugna plus Kunkka go to work, this combo has been equally deadly. They're going to try and put it to work on Zai once again, slowing down his blink dagger time and time again. The dead shot does not land. Can Quinn finish the job? He's going to jump in, but immediately gets stopped up, and the overextension. Oh, he's got just a little bit left. Oh, he gets away to simulate on out, and they cannot finish the job. Even Insania on the other side. Quinn doubles back, sees the support trying to get the kill, but he dances away freely, and now Insania has got himself killed as well. 2,000 HP on a mid backline jumper. I mean, that is the Echo Ogre Club build paying off for Quinn here, and also just the delay and the timings, right? Imagine you get that connection 4 or 5 minutes ago. He's dead for sure. Yep. Imagine you had a few more levels on the Centaur, right? He's only got 2 levels to double edge. The burst damage just wasn't there. Zai's game is just, it's been decimated here. We are feeling it as Liquid are also feeling it. Trying to rally around these tower defense, and I mean, it's just coming down to Mickey, right? Oh, bad TPs, but the coil wasn't in time. Managed to get the blink backwards. They're going to have to just hope they get Celery, but even that, Gaming Gladiators are showing they're willing to turn around and fight, and Zai's going to die again before he gets his blink dagger. The initiation missing, and pieces of it will continue to be missing as they lose yet another fight on the side of Liquid. Now they are getting desperate. Nisha cutting waves like this. This BKB from Duraccio is coming out. It might just seal the deal in terms of you bursting the Weaver here. All these heroes just look so damn tanky. You got a Mystic player, and it has to connect. It has to connect big here soon for Liquid, or you're just looking at another early high ground, because Gaming have not been afraid to push the tempo very fast and go high ground early, especially building up the auras here. You're going to have a pipe from Celery. Gabe says, well, this game is almost over. You got a 3% chance. That's what it gives you, Liquid. Let me just say, though, I feel like I've won some games where I had worse on. Get the
BKB out of Durantio. Again, the third time he's picked up a BKB, and the first charge used defensively, but I'm sure this one feels a lot better because they're killing Zai again. Dire's 7 deaths in 20 minutes. That has to be one of the highest death counts I've ever seen Zai have in his illustrious career. This is a rough one for sure, and it's not going to be a pretty way back, right? You're just going to do it dirty and blink in, die every fight, and hope it's enough to carry it off the damage from the puck and the Terror Blade. Yeah, that's the funny part, right? It doesn't get any better for Centaur when you're behind like this. So he's still looking for that blink. He will eventually get it. It will be a glorious day when it happens. I don't know. He's been hard stuck on that 2K net worth for a while. You can sell some items here. It's okay. That's true. That's true. He has it guaranteed. Well, he can't sell the Quelling Blade. Got to keep that at all times. That Furion is going to be super annoying for him. But you're right, 50 gold away. It'll happen. As long as he doesn't die, he can literally just sit in his base and wait. No, he's chill. He's farming. Chill. Farming some pine cones in the corner right now. Is under attack. Untouched. Blink Dagger is bought here for Zai. He will finally get to it in the game. And now, you have to do something with it. But that's step one. Yeah, that was step one of about, I would say, 20 different steps for Liquid comeback. This game of Gladiators, they've got, they're super tanky. They've got a second life on Ace at all times. They can Reincarnation, Durantio has easy. So yeah, you've got the initiation, but can you actually burst anybody before they get off their magic meter? Once the fight starts with Ace just going in, right? That's the nightmare for Liquid. If Ace just starts the fight, you have to punch through him twice. It's going to make sure that Durantio gets his BKB off and Quinn gets a guaranteed jump. That's what Gaming are looking for. And Ag's done for Quinn. This is extremely fast on top of the Echo here. This is where the Void Spirit puck matchup becomes almost unplayable, right? Like, what is Nisha supposed to do into the double pulse that's silencing him? He's going to have his freedom. BKB also done for Ace. So one of those lives, he's going to be running around immune for 9 seconds. But we did get the Scotty on Mickey, and this is one of the big comeback mechanisms for Liquid. You can get a good fight with a reflection on Ace with Scotty just kiting out these heroes. Seller cuts them off. But, oh, 10 HP, he does die in the end. Meanwhile, mid lane, they're fighting this one out. Quinn, once again, survives on just a little bit of damage. He actually went for that kill, you madman. The block, the shield is just enough to get Celery out of it, but Mickey, he's going to be in trouble. As soon as Zai dies, they're going to turn all their attention over this guy. The Aether, he gets it just on the tip. Quinn survives and gets Mickey killed with his final touch. Liquid gets split on the map, and it just goes horrible here as they get nothing out of it outside of